check in Hồ Trị An các bạn. Đây gần tới đập chính ở kia. Xung quanh đây là rừng rất là đẹp, bát ngát rừng, rừng trồng thôi chứ không còn rừng thiên nhiên nữa, toàn tràm keo, cây keo ở chính, nhưng mà nó cũng là đẹp. Đây là cái đập chính các bạn. Đây là cái đập chính và nhà thủy điện đi qua hệ thống thủy điện dưới, rất là đẹp. Đây là cái đập chính và nhà thủy điện đi qua hệ thống thủy điện dưới, rất là đẹp. Mênh mông biển nước Hồ Trị An là một trong những cái hồ lớn, hồ nước ngọt lớn cung cấp nước cho Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương. Ở đây địa tầng ở đây là đá ong nhiều, các bạn ạ, đá ong. Đây là cái tầng đá ong. Mình chuẩn bị bữa trưa ở quanh hồ này, các bạn cắm trại rất là nhiều, các bạn cắm trại đông lắm, đông cả bên kia hồ, bên kia bờ với bên này, quanh hồ luôn rất là đông. Cảnh đây view nó đẹp nên là đông lắm. Tối xíu nữa mà mát đấy, mình sẽ di chuyển ra ngoài kia, ngoài bờ mép nước. Đêm nay mình sẽ ngủ ở ngoài trời, ở ngoài lòng hồ nhé, ngủ ngoài lòng hồ. Rồi mời cả nhà ăn trưa, mời các bạn uống cà phê và đọc sách ở một nơi mà mênh mông như này, là tuyệt vời. Ngồi đây uống cà phê đọc sách. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tôi Yêu Việt Nam khám phá những nét đẹp kỳ diệu và bất tận của thiên nhiên, đất nước con người Việt Nam, ẩm thực Việt Nam. Đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông và chia sẻ những điều tuyệt vời này đến với bạn bè khắp nơi trên thế giới nhé. Cùng chung tay xây dựng Tổ quốc Việt Nam ngày một phát triển bạn nhé. Hãy cùng nói, Tôi Yêu Việt Nam, I Love Việt Nam, Hello Việt Nam. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tôi Yêu Việt Nam khám phá những nét đẹp kỳ diệu và bất tận của thiên nhiên, đất nước con người Việt Nam, ẩm thực Việt Nam. Đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông và chia sẻ những điều tuyệt vời này đến với bạn bè khắp nơi trên thế giới nhé. Cùng chung tay xây dựng Tổ quốc Việt Nam ngày một phát triển bạn nhé. Hãy cùng nói, Tôi Yêu Việt Nam, I Love Việt Nam, Hello Việt Nam. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tôi Yêu Việt Nam khám phá những nét đẹp kỳ diệu và bất tận của thiên nhiên, đất nước con người Việt Nam, ẩm thực Việt Nam. Đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông và chia sẻ những điều tuyệt vời này đến với bạn bè khắp nơi trên thế giới nhé. Cùng chung tay xây dựng Tổ quốc Việt Nam ngày một phát triển bạn nhé. Hãy cùng nói, Tôi Yêu Việt Nam, I Love Việt Nam, Hello Việt Nam. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tôi Yêu Việt Nam khám phá những nét đẹp kỳ diệu và bất tận của thiên nhiên, đất nước con người Việt Nam, ẩm thực Việt Nam. Đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông và chia sẻ những điều tuyệt vời này đến với bạn bè khắp nơi trên thế giới nhé. Cùng chung tay xây dựng Tổ quốc Việt Nam ngày một phát triển bạn nhé. Hãy cùng nói, Tôi Yêu Việt Nam, I Love Việt Nam, Hello Việt Nam.